Sài Gòn mấy nay bắt đầu chuyển sang thu, tiết trời mang theo hơi gió lạnh lạnh, đem cả nỗi nhớ quê nhà của tôi về phương xa. Tôi thấy lặng lẽ phương sau hè, tôi thấy người ấy tìm đến đây, tôi thấy thanh thản như mây trời dần dần cứ xa rời tôi. Tuổi thơ của tôi không bắt cá chăn trâu, không có tắm sông tắm biển, nhưng được cái vẫn trôi qua bình yên đến lạ thường. Hồi ấy tôi luôn thích đi theo mấy anh chị hàng xóm ra công viên gần nhà để đua diều. Cánh diều bay phấp phới chở theo những niềm vui không tên của lũ trẻ. Tôi thích những chiều gió lộng ngồi ở dưới đếm xem có bao nhiêu con diều đang bay trên bầu trời. Có những ngày mưa vội, diều bị gió cuốn phăng dây, bay mất hút lên mái nhà người ta, làm cho cả đám tụi tôi tiếc hùi hụi. Nhưng nỗi buồn của con nít cũng trôi qua nhanh lắm. Về đến nhà là mấy đứa lại cười toe, đùa giỡn ríu rít. Thời còn bé tôi thích nhất là những ngày cúp điện, vì lúc này được thắp đèn cầy sáng trưng cả căn phòng. Tôi thích nhìn bóng của mình được phản chiếu trên tường và làm đủ trò với bàn tay để biến thành bươm bướm, thành cánh chim. Thời còn bé tôi thích được gối đầu trên đùi mẹ rồi đánh một giấc ngủ ngon lành. Cả thế giới lúc này sao mà bình yên đến lạ thường. Nơi về quê có chẳng níu bước chân tôi về, có con phố ở đó. Hết ngày âu lo rồi mong mãi hôm nay về, thấy hoa vàng ở trên cỏ xanh, thấy yên bình giấc mơ trong. Hà Hương của Book Academy Radio. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.